Từ những phần trước, trong hành trình âm nhạc của loài người, chúng ta đã đi qua các thời kỳ âm nhạc, từ thời kỳ nguyên thủy, cổ đại, trung cổ, qua thời kỳ phục hưng, baroque, cổ điển viên, để chuẩn bị bước vào một thời kỳ mới. Qua đó, những diễn biến xã hội, sự thay đổi nhận thức của con người, những tiến bộ khoa học công nghệ cùng sự thay đổi tổ chức xã hội đã được phản ánh rõ nét trong âm nhạc. Đồng thời, chính những điều đó lại là những yếu tố định hình nên khung dạng âm nhạc qua từng thời kỳ. Và một lần nữa, chúng ta lại chứng kiến những điều tương tự khi cùng hành trình âm nhạc bước vào thời kỳ âm nhạc lãng mạn và âm nhạc hiện đại. Thế kỷ 19, châu Âu bước vào một thời kỳ đầy biến động. Các cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc liên tiếp bùng nổ. Trong khi đó, sự bất bình đẳng ngày càng sâu sắc của xã hội tư bản cũng khiến nhiều nghệ sĩ trở nên hoài nghi và day dứt hơn về hiện thực cuộc sống. Họ bắt đầu tìm kiếm một thế giới khác, một thế giới của tự do, cảm xúc và những khát vọng lý tưởng. Từ đó, âm nhạc thời kỳ lãng mạn dần hướng sâu hơn vào thế giới nội tâm của con người. Tính trữ tình và cảm xúc cá nhân được đẩy lên mạnh mẽ. Âm nhạc cũng dần giải phóng mình khỏi những khuôn mẫu chặt chẽ của thời kỳ cổ điển. Trong hòa âm, các nhà soạn nhạc ngày càng yêu thích những màu sắc tương phản, những chuyển điệu bất ngờ và những cảm xúc mãnh liệt hơn. Cũng trong giai đoạn ấy, xuất hiện một xu hướng mới, âm nhạc có tiêu đề, hay còn gọi là thơ giao hưởng. Âm nhạc không còn tồn tại riêng biệt, mà bắt đầu gắn chặt hơn với thi ca, văn học và những câu chuyện giàu hình ảnh. Đồng thời, phong trào âm nhạc dân tộc cũng bùng nổ mạnh mẽ trên khắp châu Âu. Từ Ba Lan, Nga, Tiệp Khắc cho tới các quốc gia Bắc Âu, các nhà soạn nhạc đều tìm cách đánh thức niềm tự hào dân tộc và bản sắc văn hóa của dân tộc mình thông qua âm nhạc. Tinh thần của thời kỳ lãng mạn được phản chiếu rõ nét qua những cá nhân kiệt xuất của lịch sử âm nhạc châu Âu. Franz Schubert, người đã đưa ca khúc nghệ thuật Lied trở thành một thế giới âm nhạc đầy chất thơ và cảm xúc nội tâm. Frédéric Chopin lại gửi vào tiếng đàn piano linh hồn của quê hương Ba Lan. Âm nhạc của ông vừa tinh tế, mỏng manh, vừa chất chứa nỗi nhớ, niềm tự hào dân tộc và cảm xúc sâu kín. Trong khi đó, Carl Maria von Weber mở đường cho nhạc kịch dân tộc Đức, đưa màu sắc dân gian, truyền thuyết và tinh thần dân tộc bước lên sân khấu opera. Bên cạnh họ, còn có những tên tuổi lớn khác như Franz Liszt, Felix Mendelssohn và Piotr Ilyich Tchaikovsky. Những con người đã cùng nhau mở rộng biên giới của cảm xúc, kỹ thuật và trí tưởng tượng trong âm nhạc thời kỳ lãng mạn. Trong thời kỳ lãng mạn, chủ nghĩa phương Đông, exoticism, vẫn tiếp tục ảnh hưởng mạnh mẽ tới âm nhạc phương Tây. Nhiều nhà soạn nhạc châu Âu tiếp tục tìm kiếm những màu sắc âm thanh mới lạ từ phương Đông. Họ vay mượn các thang âm ngũ cung, những đường nét giai điệu đặc trưng và cả bầu không khí huyền bí xa xôi để đưa vào các tác phẩm của mình. Dù phần lớn đó vẫn là hình ảnh phương Đông được tưởng tượng qua góc nhìn châu Âu, nhưng chính những thử nghiệm ấy đã khiến âm nhạc phương Tây trở nên phong phú hơn về màu sắc và trí tưởng tượng âm thanh. Trong khi đó, ở phương Đông, thế kỷ 19 cũng mở ra một thời kỳ đầy biến động. Các cuộc chiến tranh, quá trình thuộc địa hóa và sự mở rộng ảnh hưởng của phương Tây đã dần làm thay đổi đời sống văn hóa của nhiều quốc gia châu Á. Tại Trung Quốc, sau cuộc chiến tranh Nhà Phiến năm 1840, quyền lực của triều đình nhà Thanh bắt đầu suy yếu nghiêm trọng. Âm nhạc cung đình vì thế cũng dần mất đi vị thế vốn có của mình. Đồng thời, những ảnh hưởng văn hóa phương Tây ngày càng thâm nhập sâu hơn vào đời sống xã hội Trung Hoa. Tại Ấn Độ, khi trở thành thuộc địa của Anh Quốc, nền âm nhạc truyền thống nơi đây cũng bắt đầu tiếp xúc với lý thuyết âm nhạc phương Tây. Và rộng hơn, ở nhiều quốc gia phương Đông khác, đây chính là giai đoạn chuyển mình mang tính lịch sử, khi các nền âm nhạc truyền thống lần đầu tiên bắt đầu tiếp xúc trực tiếp và chịu ảnh hưởng ngày càng rõ nét từ âm nhạc phương Tây. Thông qua giao lưu văn hóa, thương mại và cả quá trình thuộc địa hóa,
tại Trung Quốc. Dù những ảnh hưởng từ phương Tây ngày càng lan rộng, triều đình nhà Thanh vẫn cố gắng duy trì hệ thống âm nhạc cung đình truyền thống như một biểu tượng của trật tự và bản sắc văn hóa cổ xưa. Nhưng cùng lúc ấy, những tư tưởng cải cách và hiện đại hóa cũng bắt đầu xuất hiện. Âm nhạc Trung Hoa dần đứng trước một ngã rẽ lớn của lịch sử, giữa việc bảo tồn những giá trị truyền thống hay mở cửa để tiếp nhận một thế giới âm nhạc hoàn toàn mới. Tại Việt Nam, trong suốt giai đoạn này, âm nhạc cung đình, đặc biệt là nhã nhạc, vẫn tiếp tục giữ vị trí quan trọng trong đời sống triều Nguyễn. Bên cạnh đó, những loại hình nghệ thuật truyền thống như ca trù, hát bội cũng tiếp tục tồn tại và phát triển trong đời sống văn hóa dân tộc. Tuy nhiên, đến cuối thế kỷ 19, sự hiện diện ngày càng mạnh mẽ của người Pháp tại Việt Nam đã mở ra một quá trình tiếp xúc mới với âm nhạc phương Tây. Những nhạc cụ phương Tây, các hệ thống ký âm, lý thuyết hòa âm và tư duy âm nhạc châu Âu dần bắt đầu du nhập vào Việt Nam. Từ những chuyển động ban đầu ấy, để rồi vài thập kỷ sau đó, một nền âm nhạc mới cũng dần hình thành. Đó là tân nhạc Việt Nam. Trong khi đó, tại Ấn Độ, giữa những làn sóng giao thương, thuộc địa hóa và sự tiếp xúc ngày càng mạnh mẽ với âm nhạc phương Tây, âm nhạc cổ điển truyền thống Ấn Độ vẫn duy trì một bản sắc rất riêng biệt. Hai dòng chảy lớn tiếp tục phát triển: Hindustani ở miền Bắc và Carnatic ở miền Nam. Trung tâm của thế giới âm nhạc ấy vẫn là raga, những khuôn mẫu giai điệu tinh tế gắn với màu sắc, thời gian và trạng thái cảm xúc. Cùng với tala, những chu kỳ tiết tấu phức tạp được tổ chức bằng một tư duy thời gian đầy chiều sâu. Nhưng câu chuyện âm nhạc của nhân loại không chỉ được nhấc lên bởi phương Đông và phương Tây. Ở Ba Tư, Ả Rập, Do Thái, tại châu Phi xa xôi và sau này là vùng Mỹ Latin, những nền âm nhạc khác vẫn tiếp tục hành trình riêng của mình. Khác với châu Âu, nơi âm nhạc với cấu trúc chặt chẽ là trọng tâm phát triển, nhiều truyền thống âm nhạc trên thế giới lựa chọn một con đường khác, tập trung vào chiều sâu của giai điệu, sự tinh tế của điệu thức, sự biến hóa của tiết tấu và nghệ thuật ngẫu hứng. Tại thế giới Hồi giáo Trung Đông, những hệ thống âm nhạc như Makam đã hình thành nên một vũ trụ giai điệu phong phú. Qua nhiều thế kỷ, những cuộc giao thương, những cuộc chinh phục và sự dịch chuyển của các nghệ nhân đã đưa âm nhạc Ba Tư, Ả Rập, Trung Á liên tục giao thoa với nhau. Sau những biến động từ các cuộc chinh phục của đế chế Mông Cổ ở thế kỷ 13, các trung tâm văn hóa mới được hình thành, nơi tri thức âm nhạc được bảo tồn, trao đổi và tiếp tục hệ thống hóa. Sau đó, đế chế Ottoman kéo dài từ thế kỷ 14 đến đầu thế kỷ 20 đã phát triển một nền âm nhạc cung đình vô cùng tinh tế. Đồng thời, âm nhạc quân đội Ottoman với những âm sắc mạnh mẽ và tiết tấu đặc trưng cũng vượt qua biên giới, để lại dấu ấn trong trí tưởng tượng âm nhạc châu Âu. Ở một phía khác của thế giới, từ sau thế kỷ 15, những cuộc gặp gỡ đầy biến động giữa châu Âu, châu Phi và châu Mỹ bản địa đã tạo nên một trong những cuộc hòa trộn âm nhạc lớn nhất lịch sử. Cấu trúc hòa âm phương Tây hòa cùng sức mạnh tiết tấu châu Phi và màu sắc văn hóa bản địa đặt nền móng cho những hình thái âm nhạc mới tại Mỹ Latin và vùng Caribbean. Và rồi, đến cuối thế kỷ 19, và đặc biệt khi thế giới bước vào những cuộc chiến tranh khốc liệt của thế kỷ 20, niềm tin lạc quan của thời đại lãng mạn dần bắt đầu sụp đổ. Những biến động xã hội, chiến tranh và khủng hoảng tinh thần sâu sắc đã khiến con người ngày càng hoài nghi hơn về thế giới quanh mình. Các hệ giá trị thẩm mỹ cũ bắt đầu rạn vỡ. Khi thế kỷ 19 dần khép lại, trong nghệ thuật, thế giới âm nhạc cũng bắt đầu thay đổi. Những truyền thống từng phát triển riêng biệt bắt đầu gặp nhau nhiều hơn. Các nhạc sĩ cũng bắt đầu tìm kiếm những phương thức biểu đạt mới, mạnh mẽ hơn, cực đoan hơn. Một ngôn ngữ âm nhạc toàn cầu mới đang âm thầm được hình thành và chưa từng có trước đó. Âm nhạc từ đây dần bước sang một thời đại hoàn toàn khác, một thế giới âm thanh mới mở đường cho hình hài của nền âm nhạc hiện đại ngày nay. Thời kỳ âm nhạc hiện đại. Hai cuộc chiến tranh thế giới cùng những cuộc cách mạng làm rung chuyển nhân loại
đã thay đổi hoàn toàn bộ mặt của xã hội hiện đại. Thế giới bước vào một thời đại đầy biến động, nơi vô số tư tưởng, quan điểm sống và khuynh hướng nghệ thuật cùng tồn tại, xung đột và va chạm lẫn nhau. Trong thế giới mới ấy, âm nhạc cũng bắt đầu bước vào một hành trình thay đổi chưa từng có. Các nhà soạn nhạc không còn muốn tiếp tục đi theo những quy tắc truyền thống của quá khứ. Họ tìm cách phá vỡ cấu trúc cũ, hòa âm cũ và cả cách con người cảm nhận âm thanh. Từ đó, hàng loạt trào lưu và khuynh hướng nghệ thuật mới liên tiếp xuất hiện. Trong số đó, âm nhạc ấn tượng, Impressionism, khởi nguồn từ những tư tưởng giao thời cuối thế kỷ 19, mở ra một thế giới âm thanh mờ ảo, mong manh và đầy màu sắc, nơi âm nhạc không còn chỉ kể chuyện, mà giống như những vệt ánh sáng, màu sắc và cảm xúc đang chuyển động. Claude Debussy và Maurice Ravel chính là những gương mặt tiêu biểu của dòng chảy ấy. Trong khi đó, âm nhạc thử nghiệm, experimental music, lại đi theo một hướng hoàn toàn khác. Các nhà soạn nhạc bắt đầu phá bỏ những quan niệm truyền thống về âm thanh và âm nhạc. Họ tìm kiếm sự bất ngờ, sự va chạm và cả những trải nghiệm đầy mạo hiểm. Đồng thời, nhiều khuynh hướng nghệ thuật khác cũng lần lượt xuất hiện. Từ chủ nghĩa biểu hiện, chủ nghĩa lập thể, chủ nghĩa vị lai, cho tới chủ nghĩa cổ điển mới. Tất cả cùng phản chiếu một thế giới hiện đại đầy phân mảnh, xung đột và luôn khát khao tìm kiếm những ngôn ngữ nghệ thuật mới. Tinh thần đầy biến động của âm nhạc hiện đại được phản chiếu rõ nét qua những nhà soạn nhạc lớn của thế kỷ 20. Claude Debussy, người đã mở ra những không gian âm thanh mờ ảo và giàu màu sắc như hội họa. Maurice Ravel mang đến sự tinh tế, cầu kỳ và vẻ đẹp đầy mê hoặc trong nghệ thuật phối khí. Béla Bartók lại tìm về những giai điệu dân gian Đông Âu, kết hợp chúng với ngôn ngữ âm nhạc hiện đại đầy mạnh mẽ và táo bạo. Trong khi đó, Dmitri Shostakovich đã dùng âm nhạc để phản chiếu nỗi căng thẳng, bi kịch và những xung đột dữ dội của thế kỷ chiến tranh. Bên cạnh họ, còn có rất nhiều nhà soạn nhạc khác, mỗi người đều cố gắng tìm kiếm một ngôn ngữ âm thanh riêng cho thời đại của mình. Khi âm nhạc hiện đại không còn chỉ là cái đẹp để thưởng thức, mà còn trở thành tiếng nói của tư tưởng, xã hội và tâm trạng con người hiện đại. Bước sang thời đại công nghệ, sự phát triển mạnh mẽ của khoa học kỹ thuật, đặc biệt là công nghệ thông tin và Internet, đã làm thay đổi sâu sắc cách con người tiếp cận và thưởng thức âm nhạc. Âm nhạc không còn bị giới hạn trong nhà hát, đĩa than hay sóng phát thanh. Chỉ với một thiết bị nhỏ, con người hôm nay có thể lắng nghe âm nhạc từ khắp nơi trên thế giới, ở bất cứ đâu và bất cứ lúc nào. Khoảng cách giữa các nền văn hóa âm nhạc cũng dần trở nên gần hơn bao giờ hết. Trong thế giới hiện đại, sự giao thoa giữa các nền văn hóa âm nhạc diễn ra ngày càng mạnh mẽ. Những khoảng cách địa lý, ngôn ngữ và truyền thống dần không còn là rào cản như trước đây. Âm nhạc từ khắp nơi trên thế giới bắt đầu gặp gỡ, hòa trộn và ảnh hưởng lẫn nhau một cách chưa từng có. Những giai điệu dân gian cổ xưa có thể cùng tồn tại bên cạnh nhạc giao hưởng, jazz, rock, electronic hay âm nhạc điện ảnh hiện đại. Các đặc trưng âm nhạc địa phương không biến mất. Ngược lại, chúng tiếp tục trở thành những mảnh màu riêng biệt, cùng góp phần tạo nên bức tranh âm nhạc toàn cầu đa dạng và phong phú hơn bao giờ hết. Và có lẽ, sau hàng nghìn năm phát triển, âm nhạc vẫn luôn là một dòng chảy không ngừng biến đổi, nơi con người, dù khác biệt về ngôn ngữ, văn hóa hay lịch sử, vẫn có thể tìm thấy nhau thông qua âm thanh và cảm xúc. Nhìn lại toàn bộ hành trình ấy, chúng ta có thể thấy lịch sử âm nhạc của loài người chưa bao giờ chỉ là câu chuyện của riêng những nốt nhạc. Đó còn là câu chuyện về cách con người cảm nhận thế giới, về niềm tin, về tư tưởng và về chính tâm hồn của mình. Ở phương Đông, âm nhạc thường hướng tới sự hòa hợp giữa con người với thiên nhiên, con người với cộng đồng và con người với vũ trụ. Một giai điệu duy nhất, nhưng chứa đựng chiều sâu của cảm xúc, triết lý và sự cân bằng nội tại. Trong khi đó, âm nhạc phương Tây lại không ngừng tìm kiếm,
cấu trúc, xung đột, chuyển động và những giới hạn mới của tư duy âm thanh. Từ những bài thánh ca đơn sơ vang lên trong các giáo đường đá cổ, cho tới những bản giao hưởng đồ sộ, những thử nghiệm hiện đại và cả âm nhạc điện tử ngày nay. Hai dòng chảy ấy đã phát triển như hai dòng sông song song trong suốt chiều dài lịch sử. Có lúc rất khác biệt, có lúc đối lập, nhưng rồi, cùng với sự dịch chuyển của thế giới, của chiến tranh, giao thương, công nghệ và văn hóa, hai dòng sông ấy dần gặp nhau. Những nhạc cụ cổ truyền phương Đông bắt đầu vang lên bên cạnh dàn nhạc giao hưởng phương Tây. Những thang âm ngũ cung, những tiết tấu dân gian, những âm thanh điện tử hiện đại cùng tồn tại trong một không gian âm nhạc mới. Ngày hôm nay, âm nhạc của nhân loại không còn thuộc riêng về bất kỳ quốc gia nào. Mỗi nền văn hóa, mỗi dân tộc, mỗi con người đều đang góp vào đó một màu sắc riêng. Và có lẽ, sau hàng nghìn năm phát triển, âm nhạc vẫn luôn là một dòng sông không ngừng chảy. Bằng cảm xúc, con người vẫn có thể tìm thấy nhau, dù khác biệt về ngôn ngữ, lịch sử hay văn hóa. Bởi cuối cùng, mọi dòng sông âm nhạc đều cùng chảy về một đại dương chung của nhân loại.